Chào mừng quý vị đến với kênh Thú vị và bổ ích, nơi chúng tôi cùng quý vị khám phá những câu chuyện sâu sắc về đức tin, văn hóa và con người. Mỗi video là một hành trình đưa chúng ta đến gần hơn với những giá trị thiêng liêng, những địa danh huyền bí và những tấm gương truyền cảm hứng. Hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị cùng lắng động tâm hồn để tưởng nhớ và tri ân một trong những vị mục tử vĩ đại nhất của thời đại chúng ta, Đức Thánh Cha Francisco. Vào một buổi sáng bình yên tại Vatican, hồi chuông tang vang lên từ quảng trường Thánh Phêrô đã báo tin một mất mát lớn lao. Đức Thánh Cha Francisco, vị giáo hoàng của lòng thương xót, đã về với Chúa sau 12 năm mục vụ tận hiến cho nhân loại. Hôm nay, toàn thể giáo hội và thế giới cùng cúi đầu tưởng niệm một cuộc đời sống cho tha nhân, yêu thương không biên giới. Trước sự ra đi của Đức Thánh Cha Francisco, toàn thể cộng đồng Công giáo Hoàng Vũ xin hiệp ý dâng lời cầu nguyện trong niềm tiếc thương vô hạn. Trước tin buồn, Đức Giáo hoàng Francisco, vị cha chung đầy lòng nhân ái, đã được Chúa gọi về vào lúc 6 giờ 42 phút sáng, ngày 21 tháng 4 năm 2025, tại nơi cư trú Domus Sancta Mater, Vatican, hưởng thọ 88 tuổi. Đức Thánh Cha Francisco, sinh ngày 17 tháng 12 năm 1936 tại Buenos Aires, Argentina, tên thật là Jorge Mario Bergoglio. Ngài là vị giáo hoàng đầu tiên đến từ châu Mỹ Latin và cũng là tu sĩ dòng tên đầu tiên bước lên ngôi vị kế vị Thánh Phêrô. Sự kiện Ngài được bầu chọn vào năm 2013 đã mở ra một chương mới cho giáo hội Công giáo trong thời đại hiện đại, một thời đại cần sự đối thoại, lòng thương xót và tinh thần hiệp nhất hơn bao giờ hết. Suốt hơn một thập kỷ trên ngôi vị giáo hoàng, Đức Francisco luôn xuất hiện như một vị mục tử hiền hòa, luôn mỉm cười, đơn sơ, sống gần gũi với người nghèo, người bị bỏ rơi và những ai đang mang gánh nặng của thời cuộc. Ngài lên tiếng cho những ai không có tiếng nói. Ngài cầu nguyện cho hòa bình tại những vùng đất xung đột. Ngài kêu gọi bảo vệ trái đất, ngôi nhà chung, qua thông điệp Laudato Si vang dội toàn cầu. Ngài đã làm cho thế giới thấy rằng lòng thương xót không phải là yếu mềm, mà là sức mạnh chuyển hóa lòng người. Với thông điệp Y giáo hội là bệnh viện dã chiến, Đức Thánh Cha đã dẫn dắt giáo hội hướng đến sự chữa lành, chứ không lên án. Dù tuổi cao, sức yếu, nhưng cho đến những ngày cuối cùng, Ngài vẫn chăm lo cho dân Chúa bằng ánh mắt nhân hậu và trái tim kiên cường. Đức Thánh Cha Francisco, một cuộc đời khiêm nhường và phụng sự. Sinh ngày 17 tháng 12 năm 1936 tại Buenos Aires, Argentina, Jorge Mario Bergoglio là con trai cả trong một gia đình nhập cư gốc Ý, sống giữa những biến động xã hội và niềm tin Công giáo sâu sắc. Từ nhỏ, Ngài đã thể hiện lòng đạo đức và tinh thần phục vụ cộng đoàn. Tuy tốt nghiệp kỹ sư hóa học, nhưng ơn gọi tu trì đã dẫn Ngài đến với dòng tên, một dòng tu nổi tiếng với tinh thần kỷ luật, học thuật và sứ mạng truyền giáo. Năm 1969, Bergoglio được thụ phong linh mục. Ngài nhanh chóng thể hiện năng lực lãnh đạo, lòng nhân hậu và sự giản dị đến ngỡ ngàng. Trong những năm sau đó, Ngài đảm nhiệm nhiều vai trò quan trọng trong dòng tên và giáo hội tại Argentina, giữa bối cảnh đất nước trải qua khủng hoảng chính trị, xã hội và đàn áp nhân quyền. Đức cha Bergoglio thường xuyên đi bộ đến thăm các khu ổ chuột, dâng lễ cho người nghèo, sống trong căn hộ nhỏ thay vì dinh thự sang trọng, như một chứng nhân sống động của tin mừng giữa lòng Buenos Aires. Năm 2001, Ngài được phong làm Hồng Y bởi Đức Giáo hoàng Gioan Phaolô II, và đến ngày 13 tháng 3 năm 2013, sau khi Đức Benedict XVI thoái vị, Hồng Y Jorge Mario Bergoglio được mật nghị Hồng Y bầu chọn làm giáo hoàng, lấy tước hiệu là Francisco, vị giáo hoàng đầu tiên chọn tên của Thánh Francisco Assisi, biểu tượng của hòa bình, nghèo khó và lòng thương xót. Đây là một dấu mốc chưa từng có trong lịch sử giáo hội, một giáo hoàng người Mỹ Latin đầu tiên, một tu sĩ dòng tên đầu tiên, và một vị giáo hoàng đầu tiên chọn một tên thánh tượng trưng cho sự từ bỏ mọi quyền thế trần gian. Trong triều đại của mình, Đức Francisco đã để lại dấu ấn đậm nét qua các thông điệp nổi tiếng như Evangelii Gaudium, niềm vui tin mừng mời gọi giáo hội ra khỏi vách tường và đến với người nghèo, người xa lánh giáo hội. Laudato Si, lời kêu gọi cấp thiết bảo vệ môi trường và hành tinh đang bị tàn phá. Fratelli Tutti, nhấn mạnh đến tình huynh đệ và tình liên đới toàn cầu. Ngài là vị giáo hoàng của hành động, thăm các trại tị nạn, rửa chân cho người Hồi giáo, đến thăm các vùng chiến tranh, gặp gỡ người vô gia cư, và luôn sống giản dị đến tận cùng. Chiếc ghế giáo hoàng dưới tay Đức Francisco không phải là ngai vàng, mà là nơi phục vụ. Không phải quyền lực, mà là tình yêu thương. Cho đến cuối đời, dù sức khỏe suy yếu, Ngài vẫn không ngừng khích lệ, chia sẻ và dâng lời cầu nguyện cho một thế giới công bằng hơn, bác ái hơn. Từ những khu ổ chuột ở Buenos Aires cho đến quảng trường Thánh Phêrô huy hoàng, Đức Thánh Cha Francisco đã sống trọn một cuộc đời như một mục tử có mùi chiên. Ngài đã ra đi,
nhưng ngọn lửa lòng thương xót mà Ngài thắp lên sẽ còn cháy mãi trong lòng giáo hội và nhân loại. Nếu bạn cảm thấy được đánh động bởi cuộc đời của Đức Thánh Cha Francisco, một người cha, một người bạn, một vị thánh giữa đời thường, hãy để lại một lời cầu nguyện trong phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh để cùng chúng tôi tiếp tục hành trình khám phá những câu chuyện truyền cảm hứng, đầy tình người và đức tin. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.